Top 4 tiểu hoa hệ 9X của Cbiz. Dương Tử, Đàm Tùng Vận, Ngô Cẩn Ngôn, Địch Lệ Nhiệt Ba được chọn là những mỹ nhân tài sắc vẹn toàn. Đàm Tùng Vận, Ngô Cẩn Ngôn, Địch Lệ Nhiệt Ba, Dương Tử được công nhận là top 4 tiểu hoa sau 90 nổi bật nhất thời điểm hiện tại. Sau lứa diễn viên 8X như Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch, Angelababy, netizen xứ Trung đặt nhiều kỳ vọng vào lứa diễn viên 9X với khả năng diễn xuất được đánh giá cao. Mới đây, loạt blogger giải trí đã bình chọn top 4 nữ diễn viên nổi bật nhất trong lứa diễn viên này. 1. Dương Tử, mỹ nhân sinh năm 1992 là người sở hữu nhiều bộ phim hot nhất trong dàn đồng nghiệp cùng lứa. Ngoài những bộ phim hiện đại như Cá Mực Hầm Mật, Dư Sinh Xin Chỉ Giáo nhiều hơn, Thừa Hoan Ký, Dương Tử cũng bá chủ dòng phim cổ trang khi đóng bộ nào hot bộ đó như Hương Mật Tựa Khói, Sương, Trầm Vụng Hương Phai, Trường Tương Tư. Ngoài ra, Dương Tử cũng từng nhận được đề cử Bạch Ngọc Lan và Kim Ưng cho vai nữ phụ và nữ chính xuất sắc nhất. Dương Tử được công nhận vì khả năng gánh phim cực tốt. 2. Địch Lệ Nhiệt Ba, về khả năng diễn xuất, Địch Lệ Nhiệt Ba đuối hơn hẳn Dương Tử. Tuy nhiên xét về ngoại hình và giá trị thương mại, mỹ nhân Tân Cương hoàn toàn không có đối thủ trong Cbiz. Dù liên tiếp có loạt phim flop nhưng Nhiệt Ba vẫn được mời xuất hiện trên loạt trang bìa tạp chí thời trang và nhiều chương trình giải trí hot. Trước đó, cô nàng cũng giành giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất của Kim Ưng. Tuy có khả năng diễn xuất, nhưng nhan sắc và giá trị thương mại của Nhiệt Ba chưa bao giờ thấp. 3. Đàm Tùng Vận, nếu Dương Tử là bá chủ phim chiếu mạng thì Đàm Tùng Vận lại là nữ hoàng rating. Với loạt phim chiếu đài truyền hình có thành tích khả quan, ngoại hình trẻ trung, nhỏ nhắn cùng phong cách diễn xuất linh hoạt của Đàm Tùng Vận được lòng đa dạng tệp khán giả. Nữ diễn viên từng được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc tại Bạch Ngọc Lan và Kim Ưng. Đàm Tùng Vận có phim chiếu đài luôn đạt rating cao. 4. Ngô Cẩn Ngôn. Ngô Cẩn Ngôn là cái tên mới được chú ý thời gian gần đây sau thành công bất ngờ của Mạc Vũ Vân Gian. Trước đó, cô nàng cũng gây tiếng vang lớn khi vào vai cung nữ thông minh, sắc sảo Ngô Cẩn Ngôn trong Diên Hy Công Lược. Tuy thua kém các nữ diễn viên khác về lượng phim hot nhưng có thể thấy, gia tài, phim của Ngô Cẩn Ngôn hầu như đều là phim đại nữ chủ, cho thấy sự tin tưởng nhất định của các đạo diễn dành cho khả năng diễn xuất của nữ diễn viên. Triệu Lộ Tư bất ngờ được bình chọn là đại diễn viên ngang hàng Đàm Tùng Vận, Dương Tử. Mới đây tài khoản mạng xã hội của Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc bất ngờ đăng bài chỉ trích những diễn viên không dùng giọng gốc để đóng phim. Theo đó, loạt cái tên nổi tiếng bị nhắc đến là Triệu Lệ Dĩnh, Địch Lệ Nhiệt Ba. Trái ngược lại, Triệu Lộ Tư, Đàm Tùng Vận, Dương Tử lại được khen ngợi vì sử dụng giọng thật. Triệu Lộ Tư bất ngờ được khen vì dùng giọng gốc. Theo nhu cầu đặc biệt của tình tiết phim, lồng tiếng tốt có thể bù đắp những khiếm khuyết của lời thoại giọng gốc và mang lại hiệu quả thể hiện với chất lượng cao hơn cho tác phẩm. Tuy nhiên, lồng tiếng hậu kỳ chỉ là một tác dụng phụ trợ. Các diễn viên có kỹ thuật cơ bản vững chắc về lời thoại chắc chắn sẽ có thể nâng mức độ diễn xuất lên một tầm cao hơn. Từ bài viết này, blogger đưa ra danh sách những diễn viên không dùng giọng gốc của mình cho phim cổ trang, bao gồm Lưu Thi Thi, Địch Lệ Nhiệt Ba, Cúc Tịnh Y, Đường Yên. Ngoài ra trong khu vực bình luận, fan Lưu Thi Thi và Lưu Diệc Phi cũng tranh cãi dữ dội so kè xem ai có tỷ lệ không sử dụng giọng thật cao hơn, suốt bao năm vào nghề mà vẫn nhờ lồng tiếng. Tin 02, 4 nữ diễn viên hot nhất Cbiz bị chỉ trích vì không dùng giọng thật trong một bộ phim nào. Những nữ diễn viên được đánh giá cao vì dùng giọng gốc là Triệu Lộ Tư, Dương Tử, Đàm Tùng Vận, Tống Thiến, Ngô Thư Hân. Thậm chí những người này được yêu ái gọi là đại diễn viên vì không lạm dụng giọng người khác. Những nữ diễn viên được khen ngợi vì dùng giọng thật. Ngoài các diễn viên nữ, loạt diễn viên nam cũng được tuyên dương vì khẩu âm tốt. Trong đó Tiêu Chiến là lưu lượng trẻ nhất nằm trong danh sách. Bạch Lộc nối gót Triệu Lệ Dĩnh đạt thành tích khủng trên nền tảng Douyin. Tại Cbiz,
Để khẳng định danh tiếng của bản thân, nhiều ngôi sao đã dốc sức xây dựng kênh truyền thông Douyin. Trên nền tảng này, để ủng hộ các minh tinh thì người hâm mộ vào các bài đăng ảnh, video, cập nhật thông tin mỗi ngày của thần tượng để tăng tương tác. Càng có nhiều fan thực hiện điều này, ngôi sao đó càng khẳng định được sức hút của bản thân, đồng thời cho thấy họ sở hữu lượng fan hùng hậu đến mức nào. Chính vì thế, người hâm mộ tích cực cày số liệu, cày view, cày thành tích, tạo độ thảo luận chủ đề cao ngất ngưởng để thần tượng mình được mát mặt, không phải chịu thua kém những minh tinh khác. Tuy nhiên, không phải ai cũng vượt được mốc 100 tỷ lượt xem trên nền tảng đông người dùng bậc nhất Trung Quốc này. Mới đây, Bạch Lộc đã chính thức có lượt xem chủ đề Douyin phá mốc 100 tỷ. Đây là một con số ấn tượng giúp Bạch Lộc bước vào hàng huyền thoại Douyin, bên cạnh những tên tuổi như Tiêu Chiến, Triệu Lệ Dĩnh, Dương Tử, Triệu Lộ Tư. Là đỉnh lưu đang lên của showbiz Hoa ngữ, Bạch Lộc luôn nằm trong top đầu mọi bảng xếp hạng về số liệu. Cô nàng sở hữu lượng fan đông đảo và luôn sẵn sàng cày view, làm số liệu để mang về những thành tích mới cho thần tượng. Bạch Lộc sớm được biết đến với tư cách là một người mẫu, hot girl nổi tiếng mạng xã hội. Sau đó, Bạch Lộc nhanh chóng khẳng định tên tuổi cũng như tài năng của mình qua các bộ phim, truyền hình nổi tiếng. Bạch Lộc bộc lộ niềm đam mê với nghệ thuật từ sớm. Nữ diễn viên là một trong số ít ngôi sao thành công dựa vào khả năng diễn xuất thiên bẩm. Cô chưa từng học qua trường lớp dạy diễn xuất chính thống nào nhưng lại nhanh chóng gây ấn tượng với khán giả bởi nhan sắc xinh đẹp lẫn khả năng chọn kịch bản thông minh. Ngoài đóng phim, Bạch Lộc đang là một trong những ngôi sao gây chú ý bậc nhất thời gian này. Thậm chí Bạch Lộc còn được gọi là cây hài trong các chương trình tạp kỹ và truyền hình thực tế. Các chương trình truyền hình có sự tham gia của Bạch Lộc với vai trò là thành viên cố định như Happy Camp, Have Fun, Keep Running, Phái diễn xuất, Xin chào thứ bảy, 1 triệu lời ước định Ninh An như mộng. Điều này đã khẳng định sự đa tài của nữ diễn viên thuộc thế hệ 9X showbiz.